Dường như nắng đã làm má em thêm hồng, làn mây bay đã yêu tóc em. Trộm nhìn anh khẽ cười khiến em thẹn thùng, áo trắng em bây giờ tan trường. Ra thì chị Thùy Chi là idol hồi cấp 3 của Tường. Mười mấy năm sau mình được fit với thần tượng của mình ở trên sân khấu thì mình vẫn cảm giác là người đó vẫn là như vậy, người đó vẫn mang cho mình một cái cảm giác nguyên vẹn như cái lần đầu tiên mình được tiếp xúc với âm nhạc của chị Chi. Thì Tường rất là trân quý cảm giác này. Tường nghĩ là đây là một cái sân khấu đặc biệt để mà mình được hát bài của chị ấy.